dài nhất, lâu nhất và không bị hụt hơi trong một lần thì đó sẽ là người giành chiến thắng. Ở bên Chiến sẽ chọn ra 2 người nhé. Từ khóa ngày hôm nay đó chính là quý vị sẽ đọc hết từ tri ân ngàn hoa tiệc quà cảm hứng, và các bạn sẽ phải cân dài chữ hứng. Ai cân dài chữ hứng nhất sẽ là người giành chiến thắng. Rồi, bên Chiến sẽ giơ từ khóa lên để cho quý vị sẽ cùng nhau nhẩm một chút để cho nhớ nha. Từ khóa là tri ân ngàn hoa tiệc quà cảm hứng và cân dài chữ hứng. Và nói trong một hôm thôi. Thử thách cuối cùng luôn luôn khó. Mình sẽ nhẩm nha. Tri ân ngàn hoa tiệc quà cảm hứng, và quý vị ở dưới sẽ đếm xem ai là người cân dài nhất để trao một phần quà đặc biệt cho buổi tối ngày hôm nay. Rồi, ban tổ chức đã sẵn sàng điện thoại.